Xin kính chào quý vị đang đến với chương trình Tiếng nói bảo thủ thuộc hệ thống truyền hình SBTN. Thưa quý vị, hôm nay là coi như mình còn một tuần nữa là đến cái ngày bầu cử chính thức. Chúng tôi hy vọng rằng quý vị sẽ đi bỏ phiếu để cho tiếng nói của người Việt của chúng ta được có nhiều ảnh hưởng đến các chính sách của Hoa Kỳ, và đặc biệt là các chính sách có liên quan đến nước Việt Nam, đến người Việt Nam của chúng ta. Thưa quý vị, như ngày hôm qua chúng tôi đã thưa và có dịp trò chuyện cùng với ông Tổng lãnh sự Jonathan Sun của Đài Loan. Ông ta đang làm việc tại Boston và chưa có dịp chia sẻ với quý vị. Boston là một nơi cũng rất là lôi cuốn cho những nhà ngoại giao, bởi vì ở đó ngoài cái truyền thống lịch sử của Hoa Kỳ, Boston cũng đã có những cái nhà chính trị gia tương đối là có nhiều ảnh hưởng trong chính trường Hoa Kỳ và thế giới. Và hôm nay chúng ta lại trò chuyện tiếp với ông Jonathan Sun về vấn đề Trung Cộng, một cái thử thách rất là quan trọng cho tất cả các quốc gia trên thế giới. Việt Nam chúng ta dĩ nhiên đã biết. Dr. Sun, welcome back to our SBTN show. And we greatly appreciate your time and your insight in how we should think, how should we deal with China, especially the Chinese Communist Party. Just to continue with our conversation, would you share with our viewer the relationship between Taiwan and China over the last I guess 10 years, 20 years, and how it has evolved? Thank you. I think, it's our policies, our government's policy understanding on this issue is very clear. That's, we really want to engage with China. We are willing to talk with China. However, we insist there should be no precondition, and it has to be based on the principles of parity and dignity. However, China continues to refuse to talk to Taiwan unless Taiwan accepts its one China principle, which is that their definition of this one China principle is that there is only one China. Both Taiwan and the mainland are part of China, and the People's Republic of China is the sole legal government of China. So that's totally unacceptable to our people and the government, because by accepting this one China principle, we're going to give up our sovereignty, and we're going to admit that Taiwan is part of the PRC. I think this is totally unacceptable to us. However, just like I mentioned before, even though China has been saying that its goal is to unify Taiwan peacefully. However, its actions prove otherwise. In recent years, especially during the past 2 years, China has increased the number of fighter jets illegally entering Taiwan's air defense edification zone. In 2019, the number was 380. In 2020, the number increased to 975. This year, it has exceeded 1,000, which is very threatening and very unfriendly. I think that not only Taiwan, but also many countries in the international community has condemned that and asked China to exercise self-restraint. Thưa quý vị, tôi vừa hỏi ông Sun là cái quan hệ song phương giữa Trung Cộng và Đài Loan trong nhiều năm qua như thế nào. Thì ông ta cho biết trước hết Đài Loan luôn luôn sẵn sàng đối thoại với Trung Cộng để cho mọi việc nó được có hòa bình. Nhưng mà Trung Cộng luôn luôn nghĩ rằng Đài Loan là một phần của Trung Cộng qua cái chính sách một nước tàu, One China Policy mà thôi. Thì ông ta cho biết với cái nhìn mà chỉ một nước tàu thì nó sẽ làm cho Đài Loan coi như không có hiện hữu nữa. Tất cả những cái gì mà Đài Loan đã xây dựng thì cũng sẽ không còn,
và đặc biệt là cái chủ quyền của Đài Loan cũng sẽ biến mất. Vì vậy đối với Đài Loan, cái việc mà chỉ có một tàu One China Policy không có chấp nhận được. Và ông ta cũng cho biết rằng trong những năm tháng vừa qua, Trung Cộng càng lúc càng gây hấn, càng đe dọa Đài Loan, làm cho họ cũng rất là quan ngại. Ông ta cho biết là trong 3 năm qua, những cái lần mà hải quân cũng như không quân, quân đội của Trung Cộng đã vi phạm lãnh thổ của Đài Loan càng lúc càng gia tăng. Năm 2020 là chỉ có 380 vụ, năm 2021 là 975, và cho đến năm nay chưa hết năm thì đã hơn 1.000. Thì cái sự việc mà Trung Cộng tìm cách gây hấn như thế này không phải chỉ làm cho Đài Loan quan tâm, mà cả thế giới lẫn quan tâm. Cả thế giới cũng rất là quan tâm, bởi vì những cái gì xảy ra cho Đài Loan nó cũng có ảnh hưởng nhiều đến cục diện của thế giới. Director Sun, you'd share with us the number of, I guess, the number of Chinese incursions into Taiwan airspace, naval has been increasing. So how has the Taiwanese government reacted to this, I guess, aggression? Yes, we're very actually self-restrained, and we have our government has reiterated many times, from our president to defense minister to foreign minister, and basically saying that, well, we're not going to launch the first strike. We're not seeking war, but we're going to prepare for the worst. And every time their military airplanes cross into our airspace, we have to scramble our fighter jets to intercept them and ask them to leave our airspace, which is very cause a lot of burden to our Air Force. However, this is something to do that we need to do. Otherwise, the Chinese military, the PLA, People's Liberation Army, will think that they can do whatever they want, and Taiwanese are going to react. So that's the way that we show our determination to safeguard our sovereignty and our right. And also, I want to take this opportunity to clarify on the difference between China's One China principle and the U.S. One China policy. As I mentioned before, according to China's One China principle, the PRC, which is the People's Republic of China, is China. However, and they think that Taiwan is part of the China and also a part of the PRC. However, the U.S. One China policy, even though recognizing the PRC as the sole legitimate government of China, only acknowledge China's position on Taiwan. And actually, a few weeks ago, the U.S. Department of State spokesperson, Mr. Ned Price, when asked about the U.S. Position on the sovereignty of Taiwan, he specifically said that the U.S. take no position on Taiwan's sovereignty. So it clearly indicates that the U.S. will not and have never been accepting China's position on Taiwan, has never accepted China's claim that Taiwan is part of the PRC. That's something I hope to be able to point out and for you to have a clear understanding. That's very important, and thank you for sharing that with us. When we come back, we will continue to talk about that important point. Xin mời quý vị tạm nghỉ một vài giây để xem phần quảng cáo của chúng tôi, và chúng tôi sẽ trở lại. Xin chào mừng quý vị trở lại với chương trình Tiếng nói bảo thủ trong cuộc
trò chuyện hôm nay về vấn đề Trung Cộng. Thưa quý vị, ông Tổng lãnh sự Sun vừa trả lời cái câu hỏi của chúng tôi khi chúng tôi hỏi là khi mà Trung Cộng có những cái hành động gây hấn như thế thì phản ứng của Đài Loan như thế nào. Thì ông ta cho biết Đài Loan luôn luôn tìm cách tự chế, không có bao giờ tạo ra một cái cớ để cho Trung Cộng tiếp tục đánh, hoặc là Đài Loan là cái người đánh trước. Họ luôn luôn tự chế, nhưng mà họ cũng có quyền tự quyết, và họ mỗi lần khi mà Trung Cộng máy bay Trung Cộng bay qua cái không phận của họ thì máy bay của họ cũng phải bay lên lập tức để mà đương đầu, để mà chuẩn bị, thì nó cũng rất là tốn kém. Và cái điểm quan trọng ông ta muốn chia sẻ về cái nguyên tắc One China Policy, One China Principle, tức là cái nguyên tắc chỉ có một nước tàu thôi. Thì cái nguyên tắc đó, cái nhìn của Trung Cộng nó khác, và cái nhìn của Hoa Kỳ nó khác. Đối với Trung Cộng, cái chủ trương, cái chính sách một nước tàu thì coi như Đài Loan là hoàn toàn thuộc của Trung Cộng. Thì điểm ông ta muốn nói cho nó rõ thì bên Hoa Kỳ không có nhìn nhận điều đó. Bên Hoa Kỳ cái chính sách một nước tàu thôi là họ chỉ nhìn nhận cái nhìn, tức là coi như ghi nhận cái nhìn của Trung Cộng mà thôi, chứ không có bao giờ đồng ý rằng Đài Loan là một cái nước có quyền độc lập, lại là hoàn toàn tùy thuộc vào Trung Cộng. Thành thử ra đó là cái sự khác biệt giữa cái chính sách một nước tàu do Trung Cộng nhìn và một nước tàu do Hoa Kỳ nhìn. Và dĩ nhiên thì như chúng ta biết, Đài Loan luôn luôn muốn được thế giới công nhận họ là một nước độc lập, có tự do dân chủ, có cái quyền tự quyết riêng của họ. Cái điểm đó đối với họ rất là quan trọng, bởi vì cái điểm đó nhấn mạnh được cái sự độc lập của Đài Loan. Thank you so much, Director Sun, and welcome back. And thank you for the clarification of the differences between One China policy from China perspective and One China policy from the U.S. and of course from the Taiwan perspective. I think that's very important because that reaffirmed the sovereignty and the independence, the autonomy of Taiwan. Thank you so much for that point. From your perspective, how the world should best deal with China, because we all know that China has imposed a threat, not just to Taiwan, but a threat to many observers say that a threat to the Western civilization, the existence of the Western civilization. So what is your thought on those points? Well, that's a very good question. As I mentioned before, international solidarity is important. And just look at the case of Russia invading Ukraine. And the Western democracy, like-minded partners actually get together and very quickly to impose a series of economic sanctions on Russia. And so that's, even though Russia hasn't backed down yet, but still that has imposed a lot of pressure and on Russia and hurt Russia's economy. So I think that's a very good case when the international community is willing to come together to push back on China. China will have to think twice before taking any aggressive actions. As you mentioned, you're quite right by saying that, well, China is not only threatening Taiwan, but also other countries in the region, especially in the Indo-Pacific region. You also mentioned that, well, Vietnam actually has facing a lot of challenges from China. So that's why I think for regional countries, it's important for the regional countries to be able to come together to stand firm on China, on South China Sea issue, on the issue of Taiwan, on East China Sea issues, on economic coercion,
and as well as military threat. As long as we have one voice, against China, then it will be very effective to deter China from taking any more aggressive actions toward other countries in the region. Thank you. Thưa quý vị, tôi vừa hỏi ông Sun là tàu Trung Cộng là một cái đe dọa cho thế giới, không phải chỉ đe dọa cho Đài Loan thôi. Thì theo cái nhìn của ông ta, thì cái cách nào hiệu quả nhất để mà đương đầu với Trung Cộng? Thì ông ta cho biết một khi mà thế giới đồng thuận cùng đến với nhau, có một cái chính sách chung, thì nó sẽ khiến Trung Cộng phải suy nghĩ tính tới tính lui trước khi có những cái hành động xâm lăng. Và ông ta đưa ra cái trường hợp của Nga đang xảy ra. Trước cái sự xâm lăng của Ukraine từ nước Nga dưới sự lãnh đạo của ông Putin, thì thế giới tự do cũng đã coi như là đoàn kết để mà chống Nga. Thì ông ta tin tưởng rằng nếu mà thế giới cũng có một cái chính sách chung để mà chống cái sự xâm lăng hung hãn của tàu, thì cái đó là một cái phương cách rất là hiệu quả để khiến Trung Cộng không có xâm lăng Đài Loan hay là tiếp tục đe dọa thế giới. Và ông ta cũng cho biết rằng trong những năm vừa qua, trong cái lịch sử thì Trung Cộng đã là một cái nỗi đe dọa từ Biển Đông cho đến cái vùng Thái Bình Dương, Ấn Độ Dương. Vì vậy những cái nước ở quanh đó, nước Úc cũng đã có nhiều những cái, mình bảo là cái phương án đưa ra để mà đương đầu với Trung Cộng. Dr. Sun, let's talk about U.S. Politics a little bit, if you don't mind. Recently, there has been report that China is trying to influence the outcome of the upcoming elections in the week. Are you surprised that China is doing this? And if you could, why China is doing this? Well, thank you for your question. Actually, I'm not surprised at all, because China has been doing that kind of similar information operations towards Taiwan for many years. I think China's goal is basically try to manipulate public opinion in the U.S., because everybody knows that U.S.-China relations are not that good, and China wants to change that. And they think the best way can do that is basically to influence the U.S. midterm election. And actually, according to a report released by Meta, a parent company of Facebook, Instagram, and WhatsApp, China actually carried out information campaigns targeting U.S. voters from November 2021 to September 2022 by using fake social media accounts on all three of its platforms, Facebook, Twitter, and Instagram, to peddle partisan messaging on hot-button issues like abortion, COVID-19 pandemic. And New York Times also, on December 20, 2021, published a report titled Buying Influence, How China Manipulated Facebook and Twitter, actually reported in detail how the Chinese government has flooded global social media with fake accounts to advance an authoritarian agenda. So I think China has been very ambitious to try to maneuver and try to influence public opinion, not only in the U.S. but also in other countries as well. So I urge all of you to stay vigilant about suspicious information and messages you see on the internet, and make your own judgment based on the facts. Thank you. Thưa quý vị, tôi vừa hỏi rằng gần đây có những cái tin tức cho biết rằng Trung Cộng đang tìm cách tạo ảnh hưởng với cái cuộc bầu cử mà chúng ta đang xảy ra, thấy là đang xảy ra, và cái ngày bầu cử vào thứ Ba tuần tới.
thì ông ta có ngạc nhiên không? Thì ông ta sẽ biết rằng không hề ngạc nhiên cả, bởi vì Trung Cộng đã làm những cái điều này không phải mới đây, mà rất là lâu rồi, và đã có những cái bản báo cáo ngay từ bên Facebook từ hồi tháng 11 năm 2021 cho đến bây giờ. Thì Trung Cộng đã làm những cái mình bảo là những cái account, những cái danh bạ giả để mà đưa ra những cái tin giả, để mà tìm cách thay đổi cái dư luận Hoa Kỳ có lợi cho Trung Cộng, và không phải là chỉ ở Hoa Kỳ thôi, mà tại nhiều nước khác Trung Cộng cũng đang tìm cách làm ảnh hưởng đến cái sự suy nghĩ của mình. Vì vậy ông ta có đề nghị rằng chúng ta nên cẩn thận khi mà thấy những cái tin tức ở trên những cái mạng xã hội như là Facebook, như là Twitter, và chúng ta cũng nên quyết định của mình ở trên những cái dữ kiện thay vì những cái tin giả. Chúng tôi xin được chấm dứt cái cuộc trò chuyện với ông Tổng lãnh sự Sun ở đây. Chúng tôi cảm ơn ông ta đã bỏ thời giờ để trò chuyện cùng chúng ta. Director Sun, thank you so much for your time, your information and your insight. We really appreciate your work and your help, and we wish the best for Taiwan. Thank you very much. I'm very glad to have the opportunity to speak to all of you, and Taiwan welcomes you. So if you want to travel to Taiwan, please feel free to do so. If you want more information, feel free to contact our office. We are going to try to help you as best as we can. Thank you very much. Thank you so much. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi, và kính chào quý vị. Trước khi tạm biệt, tôi xin được phép nhắc lại một lần nữa là xin quý vị nhớ đi bầu, và quý vị trong những lần sau.